Siêu ngợp luôn anh chị ơi, vì chủ hiện tại đang rao bán căn này chỉ với mức giá là 280 triệu, dọn vào ở không phát sinh gì thêm. Hiện tại ngôi nhà này thì đã hoàn công và hoàn chỉnh hết rồi. Nếu anh chị muốn tặng bộ nội thất nữa thì em có thể thương lượng với chủ một chút nữa. Còn không thì anh chị dọn vào ở trang trí như thế nào theo ý mình là điều hợp lý nhất. Ngôi nhà này thì có diện tích là ngang 4 và dài 7 nha anh chị. Không gian thì hơi khá là rộng rãi nhưng mà diện tích này là cũng vừa vừa thôi, nên là có được cái nhà là mừng rồi mọi người ơi.